Trong cái dài hạn 5 năm, 10 năm tới mình định hướng mình trở thành con người như thế này, thì ngay kể cả cái việc ngắn hạn mình làm, mình cũng phải tư duy để bổ trợ, để giúp cho mình trở thành nhân dạng của con người, trở thành trong vòng 5 đến 10 năm tới. Cho nên sẽ có một số việc nhất quyết mình sẽ không phải làm, không làm nữa. Ở trong cái mô thức của người thành công ấy, nó có một cái từ đó là anh chị có thể ghi lại, đó là nhân dạng. Nếu như mình mong muốn trở thành ai thì mình phải modeling, mình phải học tất cả những cái người đấy đang làm. Thì ở trong cái hoạt động đầu tư tài chính này để mà mình thành công ấy, thì mình phải học cái nhân dạng của nhà đầu tư. Thế thì khi mình nắm được cái nhân dạng của nhà đầu tư thì mình sẽ làm những cái công việc liên quan đến trở thành nhà đầu tư. Đấy thì như thế này nhá, nếu như mình làm nhân dạng của nhà đầu tư thì những cái lĩnh vực gần có thể là công việc kinh doanh, có thể là công việc tư vấn, thì nó gần với lại cái hoạt động của nhà đầu tư, nó tự chủ về thời gian. Thế thì có nhiều người sau một thời gian dài học tôi rồi, muốn trở thành nhà đầu tư chuyên nghiệp, nhưng mình đang sống ở trong cái nhân dạng là một người đi làm công nhân. Thì tôi hỏi là bao nhiêu lâu nữa thì em kết thúc công việc hiện tại? Thì bạn nói rằng là chắc là em không kết thúc được. Thế thì câu hỏi của tôi rằng là cái công việc hiện tại của em nó có hỗ trợ cái con người em trở thành con người em muốn trở thành không? Đấy, con người em muốn trở thành là cái nhân dạng là như thế này. Mà bây giờ cái nhân dạng của em nó đang như thế này, nó đang đối lập nhau ấy. Thì như thế là giữa cái mong muốn bên trong và cái mong muốn bên ngoài, hai cái nó đang mâu thuẫn. Cho nên là như thế nó rất là khó để đạt được cái thứ mình muốn. Cho nên ngắn hạn có thể là mình làm cái việc đó để giải quyết cái nhu cầu cơm áo gạo tiền trong ngắn hạn, hoàn toàn ok. Nhưng mà trong cái dài hạn 5 năm, 10 năm tới mình định hướng mình trở thành con người như thế này, thì ngay kể cả cái việc ngắn hạn mình làm, mình cũng phải tư duy để bổ trợ, để giúp cho mình trở thành nhân dạng của con người, trở thành trong vòng 5 đến 10 năm tới. Cho nên sẽ có một số việc nhất quyết mình sẽ không phải làm, không làm nữa. Giống như tôi ngày xưa, lúc bắt đầu tôi mới ra trường, tôi phải đi làm rất là nhiều công việc khác nhau. Nhưng nhân dạng của tôi là định nghĩa tôi sẽ modeling những cái ông chủ trước đây tôi làm ấy. Có là lúc đấy là tôi làm về lĩnh vực điện, tự động hóa, điện tử. Và vì là mới ra trường cho nên mình không có uy tín, mình cũng chẳng có ai biết đến mình cả. Và tôi đi làm, nói nôm na là làm bê phẩy, làm gói thầu phụ cho những ông tổng thầu, những ông thầu chính. Xong trong quá trình làm thì mình mới mon men, mình dần dần mình quen. Và mình tìm hiểu họ xem tại sao họ lại làm được những cái việc lớn lao như vậy. Thì tôi mới thấy rằng những con người tuyệt vời đến để họ đều có tổng tài sản trên 30 tỷ. Cái thời mà tôi mới đi làm 2001, 2002 ấy. Và tôi ao ước đến một ngày nào đấy tôi sẽ được trở thành giống như họ. Và tôi tìm hiểu xem họ làm những cái gì. Và mình học và làm theo. Đấy thì tôi thấy có một điều là họ có rất là nhiều nhà xưởng đất đai. Và họ có rất nhiều công việc kinh doanh. Và cái hoạt động làm điện tử của tôi close đóng lại vào đúng năm 2007 sau khi tôi xây nhà xong. Tôi không đi làm thầu nữa và lúc đấy tôi dịch chuyển, lúc đấy là bắt đầu biết hiểu về đầu tư rồi. Thì tất cả những cái việc trước đây tôi làm là để nó là một cái giai đoạn ngắn hạn để biến con người tôi giúp nó là cơm áo gạo tiền để tôi trong ngắn hạn thôi. Và đến một cái đoạn phù hợp là tôi sẽ close cái công việc đấy lại. Bởi vì nó không hỗ trợ cho tôi trở thành một doanh nhân, không hỗ trợ cho tôi trở thành một nhà đầu tư. Và lúc ấy tôi phải đi tìm một cái công việc khác phù hợp hơn. Tức là sau khi tôi đóng cái công việc đi chui gầm bàn, sửa dây điện, đi sửa máy bơm, đi đấu điện lằng nhằng tất cả loại, thì bắt đầu tôi mới mở doanh nghiệp thứ hai. Đó là liên quan đến lĩnh vực kinh doanh vàng miếng. Đấy, đúng theo cái lộ trình làm tài chính. Nhưng mà vì cái làm vàng miếng thì nó có rất nhiều kiến thức liên quan đến phân kim, vân vân liên quan chuyên ngành đấy. Và lúc ấy tôi chỉ là tư duy làm thương mại thôi. Nhưng mà trong quá trình thương mại thì nó lại có một khoản sản xuất là chế tác. Và cái đoạn chế tác đấy thì mình lại không làm chủ được. Thế là sau một khoảng thời gian tôi lại phải cắt lỗ, tôi dừng cái hoạt động đấy và tôi tiếp tục tôi đi học nâng cấp mình lên để tôi làm tiếp tục công việc kinh doanh tiếp theo. Đấy thì có nghĩa là gì? Tại sao có rất là nhiều anh chị em học viên đã từng nghe tôi nói là cái công việc này bạn cần phải kết thúc và bạn cần phải dịch chuyển sang công việc này. Cái công việc này nó bổ trợ giúp cho mình để chuyển mình trở thành nhân dạng của nhà đầu tư. Nhân dạng của nhà đầu tư là gì? Là tự chủ về thời gian, hướng tới tự do về tiền bạc. Còn tại thời điểm bây giờ, những công việc bạn đang làm rất tuyệt vời, rất chân quý, nhưng bạn cần phải cho mình một cái mục tiêu. Mục tiêu của em trong ngắn hạn 5 năm, 3 năm tới là gì, 10 năm tới là gì? Ví dụ
như là trở thành nhà đầu tư thì anh có thể làm thêm mỗi cái công việc là công việc tư vấn. Cái tư vấn đầu tư, hai thứ đấy nó rất là độc lập về mặt thời gian, nó rất là nó liên quan đến nhau. Mình hiểu về kinh tế vĩ mô, mình hiểu về phân tích tài chính, mình hiểu về hoạt động đầu tư, mình hiểu về quản trị đầu tư, thì tất cả những thứ đấy tôi dạy hết mà. Thế thì bây giờ anh tư vấn cho nhà đầu tư về quản trị danh mục tài sản đầu tư, tư vấn cho người ta cái nhịp này có nên vào hay không, tư vấn cho người ta là cái khoản danh mục, cái bức tranh tài chính của họ là như thế này thì nên phân bổ vốn vào đâu trong bất động sản. Đấy thì hai cái công việc đấy nó rất liên quan đến nhau. Đấy, cho nên có nhiều anh là mong muốn trở thành cái này nhưng mà đang làm cái công việc này nó không liên quan gì đến cái kế thừa để cho mình trở thành cái bên này cả. Thì mình phải cân nhắc, mình không thể làm mãi công việc đấy được. Có thể ngắn hạn mình vì cơm áo gạo tiền thì mình làm thôi, nhưng mà sẽ phải có một cái khoảng thời gian kết thúc. Đấy, 1 năm, 2 năm hay là 2 năm rưỡi hay là 3 năm là sẽ phải có thời gian kết thúc. Cái này gọi là quan điểm sống thôi, của cá nhân tôi thôi. Anh chị nghe, anh chị thấy phù hợp thì anh chị ứng dụng. Đấy. Và trước đây thì tôi cũng đã xây dựng con người mình theo kiểu như thế. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.